Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Hãy cùng mình đến với những diễn biến mới nhất trong tập 21 của Kiếm La 3D. Hoàn cảnh đang diễn ra ngay lúc này tại bên trong Ly Châu Động Thiên chính là bầu trời bỗng chốc từ ban ngày chuyển thành ban đêm, gió lạnh rít gào, khắp nơi bị bóng tối bao trùm bởi âm u tử khí. Trần Bình An sau khi vội vã đuổi theo Lưu Tiện Dương mà không kịp, giờ đã được vợ yêu Ninh Diêu đến đón xong rồi đưa về nhà. Lúc này, cả hai đang trò chuyện về tình hình hiện tại của Ly Châu Động Thiên. Sau khi quan sát kỹ càng, Ninh Diêu lại một lần nữa khẳng định rằng cây ngọc trâm mà Tề tiên sinh tặng cho Trần Bình An chắc hẳn không phải là một tòa tiểu động thiên đâu. Còn Trần Bình An thì lại một lần nữa tỏ ra ngơ ngác mà hỏi rằng động thiên là gì. Thế là Ninh Diêu được một phen flex sự hiểu biết của mình về động thiên phúc địa. Nàng bắt đầu giảng giải rằng tại thế giới có 36 tòa động thiên và 72 phúc địa đã được văn miếu ghi chép về sự tồn tại cũng như sự đặc biệt của chúng. Động thiên được hiểu là một thế giới thu nhỏ, trong đó đại đạo đầy đủ và có tính tuần hoàn. Người tu luyện trong này cũng có thể cảm ngộ đại đạo của thế giới mà không gặp trở ngại gì cả. Còn phúc địa khác động thiên ở chỗ là đại đạo của nơi này còn khiếm khuyết, từ đây dẫn đến là những kẻ tu luyện trong phúc địa có thể nói là không có một chút hy vọng đột phá đến cảnh giới cao. Đại đa số phúc địa có cảnh giới tối đa là kim đan trở xuống. Đến cuối cùng thì nàng còn khoe ra là nhà nàng còn có một tiểu động thiên lớn như là nhà Trần Bình An vậy. Mẹ Đinh Diêu nói đó là của huyền môn đấy. Nhưng mà sau khi nghe Trần Bình An chê tiểu động thiên nhà nàng bé quá thì Ninh Diêu cũng vì tức giận mà bỏ lại tên ngốc này ở nhà một mình luôn. Trái ngược với hoàn cảnh bên trong Ly Châu Động Thiên, ngay lúc này thì thấy giáo tề đang còng lưng gánh lấy toàn bộ món nợ nhân quả mà tòa động thiên này đã tích lũy suốt 3.000 năm nay. Cùng với đó là sự xuất hiện của 4 người đại diện cho 4 nhà là Nho, Phật, Đạo, Đinh để mà ngăn cản hành động này của Tề Tịnh Xuân. Trong đó thật sự xuất thủ thì chỉ có 2 người mà thôi. Hai kẻ này chính là Bằng Đỉnh và Khương Triều Ma. Tuy cả hai đều là đạo sĩ, nhưng một kẻ sử dụng thần thông thuật pháp của binh gia đã là phi thăng cảnh, còn một kẻ sử dụng thủ đoạn của kiếm tu là tiên nhân cảnh. Nói thế để các bạn biết rằng trong tình huống bình thường thì hai kẻ này ăn một đấm của ông giáo thì dễ giống Vi Chân Hiền lắm, sợ là không còn mạng để mà bay về thanh minh thiên hạ. Nhưng đến cuối cùng thì pháp tướng của Tề Tịnh Xuân cũng bị hai tên cơ hội này lần lượt chém đứt tay phải, hai chân và tay trái. Vậy là Tề tiên sinh chỉ còn cách lấy toàn bộ thân thể để cản đòn của kẻ này, hướng đến mục tiêu là Ly Châu Động Thiên mà ông đang kiệt lực bảo vệ. Kết quả là pháp tướng của Tề tiên sinh vỡ nát như đồ sứ, thiên đạo phản công cũng đã kết thúc, Ly Châu Động Thiên nguyên vẹn rơi xuống đất, trở thành một phần lãnh thổ của Đại Ly. Từ đây không còn gọi nơi này là động thiên nữa, nó đã trở thành phúc địa rồi. Câu hỏi đặt ra ở đây là tại sao trong toàn bộ quá trình này không có bất cứ ai đứng ra giúp đỡ Tề Tịnh Xuân, ví dụ như là Lệ Thánh hoặc là Chí Thánh Tiên Sư, bởi vì chỉ xét về chiến lược thì một vị tu sĩ 14 cảnh đỉnh phong đúng là rất quý giá đối với mỗi tòa thiên hạ đúng không? Lệ Thánh thì không rõ nguyên nhân không can thiệp vào chuyện này, mong rằng nếu bạn nào biết thì có thể giải đáp ở bên dưới. Nhưng Chí Thánh Tiên Sư thì đã bị Phật Đà cùng với đạo tổ cùng một lúc xuất hiện để cưỡng ép mời đi luận đạo rồi. Lại thêm trận giao tranh này được tính là một trận đại đạo chi tranh, vậy là đã khiến cho đại đa số những người muốn giúp Tề Tịnh Xuân cũng không thể ra tay tương trợ được. Trong những khoảnh khắc cuối cùng thì Tề tiên sinh đã kéo tâm thần của Trần Bình An vào trong ảo cảnh. Vốn hoàn cảnh ở bên ngoài đang là tối tăm mờ mịt thì khi vào trong ảo cảnh này, Trần Bình An cũng chưa thể phân biệt được đâu là thật, đâu là ảo. Hắn chỉ lờ mờ nhận ra quang cảnh xung quanh có phần nào đó quen thuộc, trong lúc đó thì dường như ở phía xa có thân ảnh mờ ảo. Trần Bình An cảm giác đó là Tề tiên sinh nên hắn đã nhanh chân đi đến phía đó để xác nhận. Nhưng mà càng tiến lên thì cảnh vật xung quanh càng không ổn định, đến khi chỉ còn Lang Kiều là vẫn rõ ràng trong mắt hắn, nhưng theo đó thì giống như mỗi bước chân đều giống như hãm sâu vào vũng bùn. Đúng lúc này thì Trần Bình An nghe được âm thanh ấm áp quen thuộc của Tề tiên sinh. Ông nói rằng: "Trần Bình An, đại đạo ngay tại dưới chân, ngươi không ngại thử tiến lên xem thế nào chứ?" Vậy là thiếu niên kiên định bước tiếp, nhưng mà đúng lúc này giống như có rất nhiều âm thanh hỗn loạn như ma âm xóc vào đầu hắn, có giọng nói quyến rũ dụ dỗ hắn quỳ xuống, có âm thanh hờ hững lạnh nhạt đồng dạng khuyên hắn quỳ xuống, lại có âm thanh uy nghiêm đe dọa hắn, có người giống như điên cuồng nhục mạ hắn, chỉ chết nhân sinh của hắn, thậm chí còn có giọng nói giống như là của Dương Gia Gia khuyên bảo hắn, nhưng ngoài Tề tiên sinh là muốn hắn thẳng lưng mà sống để không phụ kiếp người, thì toàn bộ những người kia đều muốn hắn phải quỳ xuống mà sống. Trần Bình An đã từng quỳ xuống để cầu xin sự thương hại của người khác, mong rằng người khác có thể thương xót cho bệnh tình của mẫu thân hắn mà rủ lòng thương bán chịu thuốc cho mình. Nhưng rõ ràng là quỳ xuống cũng không có tác dụng, cho nên Trần Bình An sẽ vĩnh viễn không bao giờ quỳ gối để mà cầu xin gì đó bất cứ một lần nào nữa. Chính vì vậy, Tề tiên sinh nói hắn tiến lên thì hắn sẽ đứng thẳng mà tiến lên. Hắn cũng muốn xem đại đạo là cái gì mà những người này lại lo sợ hắn đến xem như vậy. Chuyện tại trong ảo cảnh kết thúc, cũng là lúc Tề Tịnh Xuân ra đi. Pháp tướng của ông đã vỡ nát hoàn toàn, chân thân của ông cũng vậy, cả thân thể lẫn thần hồn đều sụp đổ, giống như vô số mảnh sứ vỡ, tiêu tán giữa thiên địa. Vậy là người được Trần Bình An coi là chỗ dựa lớn nhất đã vĩnh viễn ra đi. Không biết là còn có những âm mưu nào đang chờ đợi thiếu niên nghèo này ở phía trước. Hắn sẽ làm thế nào để vượt qua được đây? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút, mình sẽ tiết lộ ở video sau nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.